Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tư Diệu Đế Con Đường Giải Thoát. Tập 1. Giáo lý nào được Đức Phật giảng lại nhiều nhất? Khi tìm hiểu Phật giáo, rất nhiều người từng đặt ra một câu hỏi. Có thể không nói thành lời, nhưng luôn hiện diện đâu đó trong quá trình học và thực hành. Giáo lý nào là cốt lõi nhất? Giáo lý nào nếu hiểu được, thì toàn bộ con đường phía sau sẽ trở nên sáng rõ hơn. Câu trả lời không nằm ở sự suy đoán. Nó nằm ngay trong chính cách Đức Phật đã giác ngộ và cách Ngài giảng dạy suốt cuộc đời mình. Trong toàn bộ 45 năm hoang pháp, có một khuôn khổ giáo lý mà Đức Phật nhắc lại hết lần này đến lần khác. Khi Ngài nói về sự giác ngộ của chính mình, Ngài diễn đạt sự giác ngộ ấy như là sự thấu triệt trọn vẹn một khuôn khổ duy nhất. Khi Ngài thuyết bài pháp đầu tiên cho 5 vị khổ hạnh, bài pháp đó cũng được trình bày hoàn toàn dựa trên khuôn khổ này. Và trong vô số bài giảng về sau, dù đối tượng là ai, dù căn cơ thể nào, dù cách diễn đạt có linh hoạt ra sao, thì cuối cùng giáo pháp vẫn luôn quay trở lại một điểm chung. Khuôn khổ ấy được gọi là Tứ Diệu Đế. Tứ Diệu Đế không phải là một học thuyết để tin, cũng không phải một hệ thống triết lý để tranh luận. Nó được trình bày như một cách nhìn thẳng vào đời sống. Một cách nhìn rất bình tĩnh, rất trực diện. Không né tránh, nhưng cũng không bi quan. Diệu đề thứ nhất bắt đầu bằng một sự thật mà bất kỳ ai cũng có thể tự mình kiểm nghiệm. Trong đời sống này, luôn tồn tại một cảm giác không trọn vẹn. Có khi đó là những nỗi khổ rất rõ ràng. Sinh, già, bệnh, chết. Nhưng phần lớn thời gian, nó biểu hiện dưới dạng tinh tế hơn. Sự bất mãn, sự không vừa ý, cảm giác rằng mọi thứ chưa bao giờ thật sự đúng như ta mong muốn. Ngay cả khi đang trải qua những điều dễ chịu, vẫn có một lớp bất an mỏng nhẹ, luôn âm thầm hiện diện. Đức Phật gọi toàn bộ trạng thái đó là khổ. Nhưng Đức Phật không dừng lại ở việc mô tả đời sống. Ngài đặt tiếp câu hỏi thứ hai. Vì sao lại như vậy? Điều gì tạo ra cảm giác bất toàn ấy? Và câu trả lời của Ngài rất rõ ràng. Nguyên nhân không nằm ở thế giới bên ngoài, không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở tâm con người. Cụ thể hơn, đó là ái, sự khao khát, sự muốn chiếm giữ, muốn trở thành, hoặc muốn đoạn diệt. Chính ái khiến con người không ngừng chạy theo, và cũng chính ái khiến con người không bao giờ thật sự an ổn. Tuy nhiên, tu diệu đề không phải là một bản chẩn đoán u ám. Diệu đề thứ ba đưa ra một khẳng định rất quan trọng. Khổ có thể chấm dứt. Khi nguyên nhân của khổ được đoạn trừ, thì trạng thái bất an cũng chấm dứt theo. Trạng thái đó được gọi là Niết Bàn, một sự an tĩnh không còn bị điều kiện hóa bởi khao khát và bám chấp. Và để điều này không chỉ dừng lại ở lời nói, Đức Phật chỉ ra một con đường thực hành cụ thể. Con đường đó được gọi là Bát Chánh Đạo. Đây không phải là con đường để tin tưởng mù quáng, mà là con đường để tự mình bước đi. Trong chính đời sống hàng ngày, từng bước một, rõ ràng và có định hướng. Nhìn tổng thể, Tứ Diệu Đế giống như một bản đồ hoàn chỉnh. Chỉ ra vấn đề của đời sống, chỉ ra nguyên nhân của vấn đề, khẳng định khả năng chấm dứt vấn đề, và đưa ra con đường để thực hiện điều đó. Chính vì vậy, Tứ Diệu Đế không chỉ là một bài học, mà là trục xoay của toàn bộ giáo pháp. Vì thế, nếu hôm nay quý vị tự hỏi, giáo lý nào được Đức Phật giảng lại nhiều nhất, thì câu trả lời rất rõ ràng. Đó chính là Tứ Diệu Đế. Và trong tập tiếp theo của series, chúng ta sẽ bắt đầu đi sâu vào điều đầu tiên mà Đức Phật đặt ra. Khổ không phải để bi quan, mà để mở ra con đường giải thoát. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.